Xin chào các bạn. Để có trải nghiệm ăn uống tại nhà, hãy phục vụ những chiếc bánh taco thịt bò xay này. Một công thức buổi tối dễ dàng mà cả gia đình sẽ thưởng thức, ngay cả những người kén ăn nhất. Bánh taco thịt bò tự làm tốt hơn nhiều, đặc biệt là khi bạn sử dụng gia vị tự làm sẽ không khác gì mua thức ăn nhanh ở ngoài. Tuyệt nhất là buổi tối này chỉ có thể làm trong 20 phút. Thêm vào đó, một trong những lợi ích lớn nhất của việc làm gia vị taco của riêng bạn là bạn biết chính xác những gì có trong đó. Nó hoàn toàn không có hóa chất hay các chất bảo quản nào khác. Rồi, hãy khám phá xem cách làm món taco như thế nào nhé! Điều tuyệt vời của taco là có một mẻ gia vị tự làm. Thành phần bao gồm bột ớt, tỏi, oregano khô, bột ớt đỏ, muối và hạt tiêu. Một loạt toppings bao gồm phô mai cắt nhỏ, rau, ngò, kem chua, guacamole và salsa cũng rất ngon trên taco thịt bò xay. Cuối cùng không thể thiếu vỏ bánh taco. Việc đầu tiên sẽ làm là xào nhân thịt. Hành tây, ớt chuông đỏ và xanh sẽ cắt hạt lựu. Tỏi băm nhuyễn. Bắt đầu bằng cách làm nóng một cái chảo lớn trên lửa vừa cao. Cho dầu, hành tây và ớt chuông vào xào cho đến khi thấy hành tây và ớt chuông mềm. Thêm thịt bò xay và ngay lập tức bắt đầu tách nó ra. Đưa chảo trở lại nhiệt độ trung bình, thêm sốt cà chua và tất cả các gia vị trộn đều để kết hợp lại. Tiếp tục nấu thêm 5 phút hoặc lâu hơn. Lưu ý nhớ khuấy thường xuyên. Kế tiếp làm guacamole. Bắt đầu với các thành phần tươi nhất. Hãy tìm những quả bơ đã chín. Hãy chắc chắn bơ mềm và dẻo. Bóc vỏ, bỏ hạt. Dùng đĩa đánh kiểu bơ dầm. Khi bơ đã nhuyễn, cho nước cốt chanh vào.
thêm muối và hạt tiêu cho vừa ăn. Cho kimchi vào, nhưng đây không phải là phần bắt buộc. Nó chỉ giúp tăng thêm phần béo của chất bơ. Trộn cho đều các nguyên liệu lại với nhau. Cách làm salsa. Công thức salsa tự làm này là dễ dàng để thực hiện. Bạn chỉ cần cắt nhỏ ngò, cà chua, ớt, hành tây và một ít nước cốt chanh. Nếu có thể ăn cay, bạn cắt ớt mễ cho vào. Khi sử dụng ớt tươi, luôn nếm thử trước khi thêm, vì một số ớt nóng hơn những các loại khác và bạn thực sự không thể biết trừ khi bạn nếm chúng. Cho tất cả các nguyên liệu đã thái nhỏ vào một cái tô nhỏ, trộn đều. Cho nước cốt chanh. Nêm muối, tiêu và Tabasco để thêm đậm đà. Tiếp tục chuẩn bị các nhuyễn rau xà lách. Sở thích cá nhân của mình và những gì thể hiện trong hình ảnh là sử dụng bánh ngô trắng hoặc bánh ngô vàng giòn. Làm bánh ấm trong một cái chảo khô trên lửa vừa, khoảng 30 giây cho mỗi bên. Lắp ráp từng taco với hỗn hợp thịt. Kế tiếp rau xà lách, salsa, guacamole, kem chua và sau cùng là chi. Với những hướng dẫn chi tiết về cách làm bánh taco truyền thống của người Mexico, hy vọng sẽ giúp bạn bổ sung thêm vào sổ tay của mình một món ngon hấp dẫn. Và cảm nhận đầu tiên là vỏ bánh thơm ngon giòn nè, tiếp đó là phần nhân có hương vị là lạ, hay, mọi thứ đi với nhau có vẻ rất hợp. Bạn hãy làm thử cùng mình nhé, chúc bạn sẽ thật thành công với món bánh này.